thì Bé mơ ước á là sau này Bé sẽ về quê. Bé sẽ xây một căn nhà trước sân trồng hoa cà, ở đằng sau Bé nuôi thêm hồ cá. Xong rồi mỗi ngày nha, sau này Bé sẽ nấu cơm, học kho cá bé thơm, mình quay quần bên những bữa cơm và chào nhau bằng những cái thơm. Ủa ăn bớt ngon vậy trời. Thôi ăn đi, ăn đi. Hay.